Xin chào các bạn, chào mừng các bạn trở lại với Ngọc Thanh Tâm Official. Còn nếu đây là lần đầu tiên các bạn đến với kênh Ngọc Thanh Tâm Official thì cảm ơn các bạn đã lựa chọn video này với ngàn cái video ngoài kia. Hôm nay Tâm mới vừa có một cái cuộc chia sẻ rất là vui với các bạn sinh viên trường Văn Lang. Và Tâm cảm thấy là cái nội dung video rất là hữu ích và Tâm muốn share lại với các bạn. Rất là mong các bạn sẽ đón nhận nhiều thông tin tích cực từ cái video ngày hôm nay nha. Đây chính là vlog 4 trong series Góp Sức Cùng Tâm. Góp Sức Cùng Tâm là một cái series mà Tâm sẽ quyên góp hết toàn bộ tiền doanh thu từ YouTube của Tâm, tiền từ view này cũng như từ nhãn hàng cho những trường hợp đang gặp khó khăn như chị Vi. Nói về cái định vị về bản thân á, thì có một cái điều mà em phải nói trước để cho các bạn không có bị bỡ ngỡ, đó chính là sẽ có rất là nhiều cái chia sẻ là mình phải như thế này, mình phải như thế kia, mỗi người phải có một cái riêng. Nhưng mà thực ra là cái riêng nó phải là một thời gian mình mới bắt đầu mình đúc kết được là mình là ai, mình cần cái gì và mình muốn tỏa ra một cái năng lượng gì, hoặc là mình muốn gửi tới mọi người thông điệp gì. Thì đó là phải là một thời gian trau dồi trong một thời gian rất là dài. Tuy nhiên cái mà em muốn làm cho các bạn yên tâm đó chính là ở cái tuổi trẻ hiện tại của mình, là cái chuyện mà gặp khó khăn trong việc định vị bản thân nè, định vị cái hình ảnh mình muốn theo là một cái chuyện bình thường. Nên nếu mà các bạn cảm thấy là ôi mình không biết mình nên làm gì mà sao người ta lại biết người ta làm gì rồi á, thì các bạn cũng đừng có lo lắng về cái chuyện đó. Đã là tuổi trẻ thì phải có những cái suy nghĩ bị đắn đo như vậy thì nó mới đúng với tuổi trẻ các bạn à. Bởi vì là càng sau này các bạn bắt đầu càng biết nhiều thứ á, các bạn sẽ nhớ những cái thời gian mà vô tư và ngây thơ đó. Còn chia sẻ tiếp về cái chuyện về định vị và xây dựng thương hiệu người trẻ thì Tâm thấy là cái điều như vậy. Ngày xưa á, từ bé đến lớn Tâm luôn nghĩ là mình làm diễn viên á, là mình sẽ phải là một cô gái tóc dài, mảnh mai, đúng chuẩn người phụ nữ Việt Nam á, giống như chị Tăng Thanh Hà đó. Kiểu là một cái mẫu hình Tâm rất ngưỡng mộ. Nhưng mà dần dần tham gia nhiều vai diễn, Tâm nói chuyện với nhiều người và Tâm tìm kiếm được bản thân Tâm á, thì Tâm mới thấy là ngọc nữ thực ra cũng rất là hay, nhưng mà có lẽ là mình không hợp với hình ảnh đó. Mình không hợp với cái hình ảnh nhẹ nhàng dịu dàng, tà áo dài, tha thước thì đó không phải là Tâm. Nó rất là sai. Mình không cần phải cố gắng để mà mình nén bản thân mình vào trong một cái hình mẫu như vậy. Ngày xưa á, ngay cả những cái cuộc mà phỏng vấn của Tâm á, hoặc là những cái bài phỏng vấn trên mạng á, nếu mà bây giờ các bạn có thời gian các bạn tìm và các bạn đọc lại á, Tâm trả lời rất là an toàn và rất là hơi bị trau chuốt quá. Và dần dần là Tâm cảm thấy Tâm bị đánh mất đi cái màu sắc của riêng mình. Ai cũng có thể nói được những câu như vậy cả, nó rất là dễ để nói những cái câu như vậy. Sau này Tâm bắt đầu Tâm cởi mở hơn. Khi Tâm bắt đầu Tâm làm kênh YouTube, Tâm làm kênh TikTok của mình thì Tâm lại càng nhận ra là cứ là mình tự nhiên, vui vẻ, có gì nói đó, thật thà. Và như vậy thì mọi người bắt đầu yêu thích Ngọc Thanh Tâm hơn, và Ngọc Thanh Tâm lại có thể show được cái màu của mình hơn, và mọi người thấy được là Ngọc Thanh Tâm là con người như vậy. Và từ đó là Tâm bắt đầu thấy là một cái sự thay đổi khác hẳn trong sự nghiệp của Tâm luôn. Tâm bắt đầu là biết là Tâm nên làm gì hơn, và Tâm bắt đầu biết là những sản phẩm của Tâm nên theo cái hướng nào hơn. Thì cái Tâm muốn nói là có thể là xã hội bạn đang ở nó sẽ có một cái hình mẫu nào đó mà mọi người hay hướng tới, nhưng mà đôi khi các bạn phải dừng lại và các bạn xem thử là hình mẫu đó có hợp với mình hay không. Và đôi khi là các bạn đi ngược lại các bạn mới thành công. Giống như có một trường hợp của Mợ Cả. Không biết các bạn vừa rồi có xem phim Mind không? Phim Sở Hữu Mind mà có cô Mợ Cả Kim Soo Hyun á. Tâm mê cổ cực kỳ. Ngày xưa là cổ cũng theo hình mẫu như vậy các bạn à. Cũng là tóc dài nhuộm đen, mặc đồ nữ tính này nọ. Trong một thời gian rất dài cổ không thành công. Tới lúc mà bắt đầu cổ cắt tóc đi, cổ làm hình ảnh tomboy, một cái hình ảnh rất là cá tính, rất là cool ngầu, thì bắt đầu là sự nghiệp của cổ lên như gặp gió. Thì chứng tỏ là gì các bạn? Đó chính là nếu mà mình tìm được một hình ảnh của riêng mình và mình dám làm cái điều đó thì mình sẽ còn thành công hơn là mình đi theo cái hình mẫu mà mình nghĩ là mình nên theo. Thì cái ngày mà những cái ngày dần dần á, Tâm dám thể hiện bản thân Tâm hơn á, Tâm thấy vui hơn là một. Mà từ khi mà Tâm vui hơn á thì Tâm làm cái gì nó cũng thành công hơn. Bởi vì là khi mà mình vui, mình làm thoải mái á, thì sản phẩm của mình nó cũng truyền tải được cái điều đó tới mọi người. Mọi người thấy được cái điều đó. Cũng giống như là sếp của bạn, hoặc là thầy cô giáo, hoặc là các bạn bè của bạn cũng như vậy. Mình có cái gì mình tỏa ra năng lượng đó thì mọi người sẽ cảm nhận được. Cho nên là cái điều mà để mà dám định vị bản thân đầu tiên đó chính là các bạn phải dám thể hiện mình. Mẹ Tâm bây giờ cũng đã có một cái sự nghiệp rất thành công rồi, nhưng mà mẹ Tâm vẫn nói với Tâm là con ơi, từ giờ đến năm 50 con vẫn có thể làm một cái gì đó mới được. Cho nên là con đừng có bị quá lo lắng, con còn nhiều thời gian lắm. Thì các bạn sinh viên cũng như vậy, các bạn đừng bị quá áp lực là mình tốt nghiệp một cái là mình phải đi tìm một công việc phù hợp với ngành mình học, hay là mình phải tìm một công việc ở đó để mà mình có thể gắn bó cả đời. Nếu các bạn tìm được thì chúc mừng các bạn rất là nhiều, bởi vì các bạn rất là may mắn. Có một số các phần đông các bạn không tìm được thì không sao cả, các bạn cứ bình tĩnh từ từ. Bởi vì đôi khi người ta hay dùng cái từ là công việc
chọn mình á, thì thực sự là Tâm đang có những cái thành công, Tâm rất là vui. Nhưng mà ai biết được 3 năm nữa Tâm sẽ làm gì đâu. Ví dụ 3 năm nữa nhiều khi Tâm chuyển sang Tâm làm đạo diễn chẳng hạn, hoặc là 5 năm nữa đôi khi Tâm đang làm đạo diễn xong rồi tự dưng Tâm lại hứng là Tâm muốn lấy chồng, xong Tâm về Tâm kinh doanh cũng có thể. Thì Tâm không biết được tương lai là gì, chỉ biết là trong hiện tại là Tâm đang làm công việc mà Tâm đang rất là yêu thích, và quan trọng là cái công việc đó, nó chiếm thời gian trong ngày rất là nhiều. Cho nên các bạn phải lựa một công việc nào mà các bạn thật sự vui vẻ và hạnh phúc với nó, bởi vì là bạn phải vui thì bạn mới làm công việc đó một cách xuất sắc được. Cái sự nỗ lực là lúc nào Tâm cũng có, nhưng mà tuy nhiên là dần dần thì mình sẽ biết là có những cái sự nỗ lực cần thiết và những cái sự nỗ lực nó sẽ bị phí. Cho nên là khi các bạn nỗ lực thì các bạn cũng phải xem là cái sự nỗ lực của mình nó có xứng đáng hay không. Còn nếu mà nó đã xứng đáng rồi thì bao nhiêu nỗ lực cũng nó không đủ hết. Cho nên nó chỉ là nỗ lực hơn thôi. Chứ Tâm nghĩ là sẽ không có nỗ lực nhất, mà chỉ là bạn sẽ hơn của ngày hôm qua của bản thân bạn. Khi mà thấy được là cái nỗ lực của bạn nó được đền đáp lại xứng đáng thì bạn thấy là mình đang đi đúng đường. Có một câu nói mà Tâm rất là thích, đó chính là work smart, don't work hard. Tức là các bạn hãy gọi là làm việc một cách thông minh chứ đừng làm việc một cách cực lực. Bạn cứ làm một ngày 13 tiếng đồng hồ mà có thể thành công hơn những bạn mà làm 8 tiếng đâu. Những bạn làm 8 tiếng mà đôi khi mà các bạn có thể lựa được những cái nên làm, sắp xếp hợp lý thì các bạn đó chỉ cần làm trong 8 tiếng mà đã xong việc rồi, mà đôi khi là công việc nó còn xuất sắc hơn là những bạn mà cứ kéo dài thời gian hoài, ngồi hoài cả ngày mà cũng không ra được công việc gì á. Không biết là các bạn có thích làm giống như Tâm hay không? Trau dồi kiến thức mỗi ngày. Tâm rất là thích tìm hiểu thêm thông tin như vậy, cho nên Tâm sẽ tranh thủ như khi mà Tâm đánh răng, Tâm rửa mặt hoặc khi Tâm make up Tâm sẽ mở ra Tâm nghe. Gần đây là Tâm hay mở chương trình Đường Lên Đỉnh Olympia này, thì là trong cái chương trình đó Tâm coi là Tâm cũng học được rất là nhiều thứ. Hoặc là Tâm hay mở những cái chương trình về TED Talk, Tâm mở những cái documentary, những cái phim tư liệu, tài liệu, hoặc là những cái video ngắn về những cái thông tin mới. Dần dần các bạn, những thông tin đó nó vào đầu bạn từ từ một ngày nào đó tự nhiên các bạn sẽ thấy là mình biết nhiều thứ quá trời luôn mà mình không hề nhận ra. Cho nên Tâm nghĩ là đó là những cái mà trau dồi từng ngày một. Đó là cái cần cù mà Tâm thấy rất là hay, mà Tâm nghĩ là nếu mà các bạn có thể làm được, các bạn cũng nên làm. Hạnh phúc đó chính là Tâm được làm cái công việc mơ ước của Tâm. Nếu mà các bạn có một cái mơ ước gì, có một hoài bão gì, các bạn hãy tưởng tượng về nó. Và mình hãy tin là một ngày mình sẽ đạt được những cái điều mà mình mong muốn. Thì là cái năng lượng của cái vũ trụ cũng như là law of attraction sẽ đến với bạn. Và Tâm rất là tin về điều này. Thực sự tin là mình sẽ làm được. Chứ đừng nói những cái câu như là tôi hy vọng tôi làm được. Những cái từ như là hy vọng là một cái điều nó không có chắc chắn. Nếu mà các bạn vừa có một cái suy nghĩ tích cực như vậy, có sự tự tin như vậy mà các bạn vừa nỗ lực thì một ngày các bạn sẽ có. Cái sự tích cực cũng là cái rất là quan trọng trong cái việc định vị bản thân. Mơ ước là mình sẽ trở thành ABCD, nhưng mà các bạn lúc nào cũng là trời ơi, chắc mình thích gì thôi chứ làm sao mà làm được. Trời ơi, mình được một phần nhỏ bằng đó là được rồi. Thì là những cái suy nghĩ mà hơi nhỏ bé như vậy, các bạn sẽ không thể nào mà đi quá xa với cái ước mơ của mình được. Nếu các bạn đã mơ cái gì thì các bạn hãy mơ cho chót. Đó là cái điều mà mẹ Tâm hay dạy Tâm đó. Đã mơ là mơ tới đỉnh, chứ đừng có mơ lưng gì, đừng có mơ xui rủi đi. Mình không được tới cái đỉnh đó, ít nhất là mình cũng đã vượt hơn cái mức mà mình mơ ước rồi. Và những cái điều mà Tâm vui nữa đó chính là nó là những cái điều đơn giản lắm các bạn. Ví dụ như là vừa rồi Tâm mới vừa nghe là cái survey là Tâm là người top 5 chẳng hạn. Thì đâu phải là mà đơn giản để mà được vào cái top 5 như vậy đâu, mà phải là một cái quá trình thời gian dài. Và còn nói về khó khăn á, Tâm nghĩ là bất kỳ bạn trẻ nào, bất kỳ ai mà làm một công việc gì đó mà nó đầy sự đam mê và đầy sự nỗ lực á, thì 1000% sẽ có rất là nhiều sự khó khăn. Thì là có một trong những cái dự án mà rất là thành công của Tâm bị stress rất là nặng. Trước đó là Tâm đã có một số các giải thưởng, thì mình thực sự là mình có một cái sự tự tin ở bản thân là mình thấy mình cũng giỏi. Nhưng tới khi các bạn được làm việc với những người giỏi hơn mình, bắt đầu các bạn mới cảm thấy là giống như là mình không có một cái gì cả. Và đó là một cái cảm giác rất là tệ. Các bạn phải học được cái cách mà vượt qua được cảm giác đó. Là Tâm nghĩ là ai cũng sẽ bị như vậy. Khi mà các bạn có được những cái thành công đầu tiên, các bạn sẽ cảm thấy tự hào và các bạn sẽ cảm thấy mình sẽ có một chút tự cao trong đó. Cái này là chắc chắn nhé. Cho nên là tới khi mà các bạn gặp những người giỏi hơn là cái sự tự cao đó của bạn nó sẽ gián tiếp nó giết bạn. Lúc đó bạn sẽ tự cảm thấy là cái tôi của bạn nó bị tan nát luôn, nó bị dập một cách tơi tả, vì các bạn thấy là sao mình dở như vậy. Và đó là một trong những cái khoảnh khắc mà Tâm nghĩ bất kỳ người trẻ nên trải qua một lần để mà gọi là bị cuộc đời nó vùi dập những cái lần tự cao như vậy á. Các bạn sẽ thấy được là mình giỏi nhưng mà sẽ có người khác giỏi hơn, và mình hãy giữ cho mình một sự khiêm tốn, đón nhận những cái điều mới, đón nhận những cái thông tin mới, chứ đừng nghĩ là mình đã top rồi, đã giỏi dữ lắm rồi, mình không cần học nữa là coi như là tiêu. Thì đó là một cái bài học của Tâm. Thật ra nói về sự khó khăn trong công việc, Tâm nghĩ như vậy. Nếu mà cái công việc của bạn làm, cái sự nghiệp của bạn, cái hoài bão, cái mơ ước tham vọng của bạn
nó không gây ra cho bạn nhiều khó khăn và không gây ra cho bạn nhiều nỗi sợ cũng như là những cái hoang mang á, thì Tâm nghĩ là cái sự nghiệp cũng như là cái hoài bão đó của bạn nó không đủ lớn. Cho nên khi mà các bạn mà có một cái ước mơ mà làm cho bạn sợ hãi á, đó cái câu mà Tâm cũng rất là thích luôn, đó chính là nếu mà cái ước mơ của bạn không có làm bạn sợ hãi á, thì là cái ước mơ của bạn không đủ lớn. Cho nên nếu mà các bạn sợ hãi vì những điều các bạn đang làm á, thì Tâm nghĩ là các bạn chắc là đang đi đúng hướng rồi đó. Em nghĩ là thời điểm nào, cái khoảng thời gian nào, xã hội nào cũng sẽ có những định kiến như vậy. Tuy nhiên là em đã dần quen với những điều đó rồi, bởi vì em cảm thấy là cái điều bình thường, không dễ gì mà mình bị định kiến như vậy. Cho nên thôi em học sống chung với nó. Nhưng mà tuy nhiên các bạn, ai mà đang có những định kiến đó thì các bạn phải thấy một điều này. Để mà có được một cái background hay một cái điều kiện mà các bạn nghĩ mà Tâm có, thì ngày xưa mẹ Tâm cũng đã phải từ bàn tay trắng đi lên thì mới có được ngày hôm nay mà. Chứ đâu phải mà tự dưng có được ngày hôm nay để mà cho Tâm có được cái cuộc sống như bây giờ. Tất cả mọi điều đều có thể xảy ra nếu mà các bạn có một cái niềm tin. Theo Tâm được kể lại, mẹ Tâm ngày xưa là gia đình có 5 chị em gái. Nói chung là gia đình bình thường. Nhưng mà mẹ Tâm luôn nói rằng, luôn nghĩ rằng sau này mình sẽ giàu. Mẹ Tâm nỗ lực hết sức có thể và mẹ Tâm có được ngày hôm nay. Còn quay lại là câu chuyện của Tâm đi. Thực ra đúng, phải confirm một điều là Tâm có nhiều điều kiện hơn để mà rút ngắn thời gian hơn. Tuy nhiên nếu mà Tâm không chạy, không bắt đầu đi vào cái đích đó, Tâm cũng sẽ không bao giờ tới, mà Tâm chỉ đứng yên một chỗ thôi. Và khi mà bạn đứng yên một chỗ thì tức là bạn đang đi lùi. Mọi người đang tiến mà bạn đứng lại là bạn đang lùi rồi. Cho nên là Tâm cũng phải có rất là nhiều cái sự nỗ lực của mình để Tâm có thể giữ cái lợi thế đó chứ. Mà thật ra mọi thứ nó đâu có đơn giản như là những lời Tâm nói. Giống như ngày xưa đi học đại học, Tâm cũng nỗ lực hết sức có thể nè, thì Tâm mới có được những cái số điểm mà Tâm có. Có những đêm Tâm ngủ 15 phút, có những đêm Tâm thức trắng để mà Tâm có thể vừa làm bài vừa làm công việc của mình. Thì là những cái đó là có ai biết không? Không hề có ai biết. Mọi người nghĩ là Tâm học trường như vậy thì chắc là mọi thứ dễ thôi, có tiền là vô. Có tiền vô là một chuyện, học để mà ra cầm được cái bằng trên tay cái ngày tốt nghiệp là một câu chuyện khác. Cho nên nếu mà ai cũng vô được mà ra như vậy thì chắc là bây giờ cái trường Tâm học ra chắc phải cả triệu người một năm rồi đó. Trong khi đây là một năm ra được có mấy nghìn người thôi các bạn. Cho nên là để mà Tâm có được cái tấm giấy mà Tâm đang rất là nâng niu, Tâm để trên tủ của Tâm cũng phải rất là nỗ lực. Thêm nữa là có những cái mà công việc của Tâm hiện tại á, các bạn ơi, ai là cái người đi ra quay cho Tâm cũng phải là người tự quay chứ. Và đôi khi quay phim đâu phải là làm giờ hành chính đâu các bạn. Nếu mà quay phim mà giờ hành chính thì chắc là một bộ phim quay không biết nửa năm xong chưa. Thời gian mà trên phim trường của Tâm á, đôi khi là phải 18-20 tiếng, về ngủ có mấy tiếng à. Thì cũng là những cái nỗ lực đó mà Tâm cũng phải cố gắng thực hiện cho công việc của mình. Thêm nữa là cũng có rất là nhiều bạn cũng tương tự giống như Tâm, nhưng mà họ cũng đâu có gì đâu các bạn. Cái này là cái mà Tâm dám nói luôn, Tâm dám khẳng định luôn á. Họ cũng không có cái gì quá nhiều cho bản thân mình, là vì là họ không làm gì cả. Thì họ chỉ đứng đó và họ có bao nhiêu họ hưởng bấy nhiêu. Thì đó không phải là Tâm. Đúng là những gì mà Tâm có hiện tại là một điều may mắn, nhưng mà Tâm tự nhận biết được là mình may mắn như vậy, nên Tâm sẽ tranh thủ để mà Tâm lấy những cái Tâm có để mà Tâm phát triển hơn. Ví dụ như là Tâm rất là thích học hành, Tâm rất là thích học ngôn ngữ này ngôn ngữ kia. Trong thời gian giãn cách như vậy, Tâm cũng tranh thủ Tâm học thêm tiếng Hoa. Cô giáo mà có thời gian rảnh một cái là học liền, học qua mạng, học rất là nhiều. Rồi Tâm đọc sách, làm bánh, học làm này học nọ. Tức là đại khái là khi mà Tâm có những cái thời gian cũng như là cái điều kiện như vậy thì Tâm sẽ tranh thủ Tâm lấy những điều đó để Tâm phát triển thêm. Tâm nghĩ đùa trong đầu như vậy, đó chính là Tâm sẵn sàng đầu tư cho một người nào đó mà chê bai Tâm là bởi vì Tâm có quá nhiều điều kiện cũng như quá nhiều thời gian làm điều đó. Tâm sẵn sàng Tâm đầu tư cho bạn một cái số tiền y chang như vậy, cũng như cái thời gian y chang như vậy. Tâm nói thiệt với các bạn là chưa chắc những người mà anti Tâm như vậy là có thể làm được những điều Tâm làm. Tâm dám nói những điều đó bởi vì là đôi khi rất là khó khăn, nhưng mà không phải lúc nào mình cũng có thể kể được từng cái giây phút khó khăn đó đến với mọi người. Mà Tâm chỉ muốn Tâm show những cái gì mà đẹp nhất, hay nhất đến với khán giả cũng như các bạn thôi. Tâm nghĩ là những người thành công ai cũng gặp những điều phiến diện như vậy. Tâm nghĩ nhé, khi mà các bạn có cho bạn một người hater, một người ghét bạn á, là bạn thành công rồi đó. Cho nên nếu mà các bạn có một người nào đó mà ghét bạn thì các bạn hãy chúc mừng là bản thân bạn đã có những cái nỗ lực cũng như là những cái thành công mà người khác phải ghen tị nên người ta mới ghét bạn như vậy. Tâm hay nói đùa là Tâm đắc đạo rồi. Đắc đạo ở đây có nghĩa là khi mà Tâm đọc một cái điều gì đó anti thì Tâm đã bắt đầu thấy có thể cười được. Nhưng mà tuy nhiên các bạn, để mà đến được ngày hôm nay là cũng phải tu không biết bao nhiêu lượt comment thì mới ra được ngày hôm nay. Cho nên là nếu mà các bạn cảm thấy buồn bực vì những điều chê trách này nọ thì hãy cứ buồn bực đi. Tâm nói thiệt, feel cái gì thì cứ nói lên và cứ feel cảm giác đó đi, đừng có chối bỏ nó. Bởi vì là một cách process cái cảm xúc tốt đó chính là có cảm xúc gì thì hãy cứ nhận biết nó để mà có thể vượt qua nó. Chứ đừng có chối bỏ nó thì nó sẽ cứ còn nằm đó hoài. Xong rồi sau đó là tới một ngày các bạn sẽ không cần mà phải cố gắng để mà các bạn vui khi đọc những cái lời tiêu cực đó nữa, mà các bạn sẽ tự thấy mắc cười luôn. Thì khi mà các bạn tự thấy mắc cười là các bạn đắc đạo rồi đó. Tất
cả những người nào, các anh chị nào mà đang thành công hoặc là các cô chú nào đang thành công á, em nghĩ cũng phải ít nhất một lần mọi người muốn từ bỏ. Giấc mơ mà phải khó thì nó mới có được một cái kết quả lớn, đúng không ạ? Khi mà nó có quá khó khăn á, thì là chắc chắn là họ đã muốn từ bỏ. Thì em cũng như vậy thôi. Em nghĩ ai trong cái bước đường mà đi tìm sự nghiệp cho mình, sự thành công cho mình mà không muốn từ bỏ thì chắc là chưa đủ nhiệt huyết, cũng như là quyết tâm, cũng như là cái ước mơ đó chưa đủ lớn. Em nói thiệt, em cảm thấy là như vậy. Cái cảm giác muốn từ bỏ và cảm giác mà muốn buông xuôi là cảm giác rất bình thường, mà em nghĩ là bất kỳ người trẻ nào hoặc bất kỳ người nào mà đang start up cũng như là đang tìm kiếm cơ hội cho mình cũng đều như vậy cả. Và em nghĩ là mình cũng nên nhận biết cái cảm xúc đó và hãy feel nó, và hãy cho mình cái thời gian đó mình gọi là vượt qua. Và các bạn hãy ngồi ngẫm lại là lý do vì sao các bạn bắt đầu cái công việc này, hoặc là lý do vì sao các bạn có cái tham vọng này, cái ước muốn này. Và khi các bạn cho bạn cái thời gian nghỉ, tinh thần các bạn thoải mái hơn, thì các bạn hãy bắt đầu tiếp tục. Cảm thấy mà các bạn mệt mỏi, hãy đi nghỉ đi, đi ngủ đi. Đâm nói thiệt là cái giấc ngủ là một cái nó chữa lành mọi thứ các bạn à. Các bạn mệt mỏi quá, đi ngủ đó các bạn. Thật sự, tới khi ngày mai các bạn ngủ dậy, các bạn với cái tinh thần minh mẫn hơn, lúc đó các bạn tích cực hơn, có những cái idea mới, cách giải quyết mới mà các bạn chưa có thể nghĩ ra vào cái tối trước đó. Cho nên là khi mà các bạn cảm thấy muốn buông xuôi hoặc này nọ thì hãy dừng cái công việc đó lại, đi làm một cái mới, làm bất kỳ cái gì mới cũng được, miễn sao là các bạn hãy bước ra khỏi cái căn phòng đó, bước ra khỏi cái chỗ mà làm cho các bạn thấy mệt trong một thời gian ngắn. Sau đó các bạn, cái tinh thần của bạn nó minh mẫn lại, nó tốt lại, các bạn hãy quay lại và giải quyết tiếp. Tâm thấy là nếu mà Tâm chỉ cần khuyến khích một người thay đổi thôi là Tâm thấy là đã thành công lắm rồi. Bởi vì một người thay đổi đó bắt đầu là họ sẽ đi thay đổi được người khác nữa. Cứ cấp số nhân như vậy mà chúng ta có thể thay đổi được số phận của rất là nhiều người. Và Tâm cảm thấy là cái điều mà Tâm làm là nó xứng đáng, và những cái mà Tâm nói cũng như là những cái mà Tâm chia sẻ, Tâm cảm thấy là nó mang lại cho mọi người rất là nhiều tích cực, cũng như là những cái suy nghĩ đổi mới hơn, những cái cách nghĩ khác đi để mà các bạn có quyết định đúng đắn hơn, cũng như là những cái thay đổi mà nó phù hợp hơn trong cuộc sống của các bạn. Đó, đơn giản đi cái chuyện mà Tâm học ngôn ngữ mới qua học online với cô giáo. Tâm thấy có một người bạn của Tâm cũng bắt đầu làm điều đó rồi, và Tâm cũng thấy rất là vui, bởi vì là họ thấy được cái điều Tâm làm là nó hiệu quả, và các bạn đó bắt đầu cũng đang trau dồi thêm cái ngôn ngữ mới cho mình. Đôi khi mình không cần phải làm cái gì mà quá to lớn để mà thay đổi thế giới cả, mình hãy thay đổi những người xung quanh mình trước, hoặc là thay đổi chính bản thân mình trước, thì họ cũng sẽ tự thay đổi theo. Tâm nghĩ nha, mình phải có sẵn một cái điều gì thì mình mới có thể chia sẻ cái điều đó đến cho nhiều người khác. Cho nên là các bạn hãy sống tốt này, hãy trau dồi cho mình rất là nhiều kỹ năng cũng như là những cái kiến thức, thì các bạn có dư những cái điều đó, các bạn mới có thể chia sẻ được thêm cho những người bạn xung quanh cũng như là xã hội. Và thêm nữa là trong cái thời gian mà các bạn đang học đại học như vậy nè, hãy enjoy nó đi, hãy rất là tận hưởng từng cái thời gian, từng cái năm một của mình, cũng như là cứ mỗi thời điểm trong cuộc đời các bạn hãy tận hưởng thời gian đó, bởi vì là cái thời gian đó là cái thời gian duy nhất mà các bạn có được một lần trong đời. Bây giờ mà Tâm muốn học đại học một lần nữa thì Tâm cũng vẫn có thể học được. Đó đang chỉ là đang muốn học thêm và đi học thôi, chứ không phải là cái độ tuổi sinh viên nữa. Nhưng mà cái điều gì làm gì thì làm, các bạn hãy luôn nhớ là bạn phải ưu tiên bản thân bạn nhất. Bạn làm gì, làm bất cứ điều gì cũng được, các bạn làm activity gì cũng được, các bạn tham gia cái gì cũng được, các bạn chọn ngành gì cũng được, nhưng mà tới cuối ngày các bạn hãy tự cảm nhận là các bạn có đang vui không. Nếu các bạn đang vui, các bạn đang thấy tích cực, các bạn đang thấy hạnh phúc thì cái điều các bạn đang làm là đúng. Còn khi mà cho dù là các bạn có đang làm những cái điều mà xã hội nghĩ là đúng, gia đình nghĩ là đúng, bạn bè của bạn nghĩ là đúng, mà tới cuối ngày các bạn về các bạn thấy đau khổ, các bạn thấy cuộc đời mình sao mà nó bế tắc, nó cực khổ quá, thì là các bạn đang làm điều đó sai. Cho nên các bạn có làm điều gì đi chăng nữa thì các bạn hãy nhớ là các bạn yêu thương bản thân mình đầu tiên và tôn trọng cảm xúc của mình. Thì như vậy các bạn có vui vẻ, các bạn có tích cực, các bạn có enjoy cuộc sống thì các bạn mới có thể tỏa được cái năng lượng đó đến những người xung quanh. Thì như vậy là chúng ta sẽ có được một cái xã hội rất là tích cực, và cũng như là nhìn đâu cũng thấy là vui vẻ đúng không các bạn. Cái này thì chắc phải bí mật đi ha, tại vì là dự án cho sinh viên thì là những bạn trẻ mà, đúng không? Mà Tâm cũng thấy Tâm còn trẻ mà, Tâm làm bất kỳ sản phẩm gì ra Tâm cũng có nghĩ đến những bạn trẻ, cho nên chắc chắn là các bạn sinh viên là các bạn không thể nào thiếu là trong đầu Tâm được rồi. Nhưng mà trong tương lai là cũng còn rất là nhiều các dự án mà chắc là hiện tại bây giờ Tâm vẫn chưa dám tiết lộ, bởi vì là mọi thứ còn đang ở tiền kỳ, vẫn chưa quay. Nhưng mà trong tương lai thì rất là mong các bạn sẽ ủng hộ những dự án này của Tâm, và những dự án này của Tâm là cũng nằm ở trên mạng hết thôi, rất là dễ tìm, và rất là mong là các bạn sẽ đón nhận nó, cũng như đón nhận cái năng lượng vui vẻ và tích cực mà Tâm đang muốn lan tỏa đến cho các bạn cũng như là tất cả mọi người. Nếu mà để kêu gọi để mà có thể ra được content mới thì chắc phải kêu gọi follow kênh YouTube cũng như là các kênh xã hội của Tâm, đúng không ạ? Cho nên là
Thì đùa thôi, nhưng mà nếu mà các bạn có thể các bạn follow Tâm nha. Thực ra là những bạn sinh viên, những bạn Gen Z là những cái bạn mà cho Tâm rất là nhiều cái sự cảm hứng để mà ra những content rất là tươi vui mới mẻ mỗi ngày. Cho nên cảm ơn các bạn rất là nhiều vì cái điều đó. Tâm cũng đang cố gắng hàng ngày để mà có thể chia sẻ cũng như là mang những cái điều tích cực nhất đến cho các bạn. Và rất là mong là trong tương lai các bạn sẽ ủng hộ Tâm như các bạn đang ủng hộ Tâm bây giờ. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Không biết các bạn nào vừa xem xong cũng là đến từ trường Văn Lang không ha? Thì các bạn để lại comment cho Tâm biết nha. Hoặc là các bạn đang học trường đại học nào, các bạn cũng để lại comment cho Tâm biết luôn nha. Còn bây giờ các bạn đừng quên like video Tâm, bấm subscribe kênh Ngọc Tâm Official và bấm cái chuông để thông báo mỗi thứ Tư hoặc thứ Năm khi Tâm ra video mới nha. Cảm ơn các bạn.